Hẹn em những chốn hữu tình, gió mây hoa cỏ lặng thinh nghe mình. Chẳng ham những chốn sập sình, ồn ào náo nhiệt chỉ nhìn người ta. Bài thơ Hẹn em qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Hẹn em mình đến bờ đê, công viên ghế đá lúc về tan ca. Hẹn em dưới nắng chiều tà, thong dong dạo bước đôi ta tâm tình. Hẹn em những chốn hữu tình, gió mây hoa cỏ lặng thinh nghe mình. Chẳng ham những chốn sập sình, ồn ào náo nhiệt chỉ nhìn người ta. Chẳng mơ những chốn nguy nga, lâu đài tráng lệ tình ta sẽ mơ. Chỉ mong dưới ánh trăng mờ hiu hiu, gió mát ta mơ có mình. Chỉ mơ với một dáng hình dễ thương dễ nhớ, ta mình bên nhau. Tình em anh rất mong cầu, tình anh như em cùng cất sâu tận lòng. Ơi cuộc đời sắc sắc không không, niềm vui hạnh phúc, niềm vui hạnh phúc ở lòng đã mình thôi. Là em đó, anh thấy rồi em hỡi, là những gì đẹp nhất ở trần gian. Hai câu thơ mở đầu trong bài thơ Là em đó như đời mãi có mùa xuân một. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thu Thủy. Là em đó, anh thấy rồi em hơi, là những gì đẹp nhất ở trần gian. Là ban mai nắng hồng luôn ấm áp, là trời đêm tỏa sáng ánh trăng vàng. Anh đã thấy mùa xuân như còn mãi, hoa trên cành nở mãi vẫn đẹp xinh. Bầu trời xanh và non nước hữu tình, chim trên tổ cùng liễu lo ca. Em cười và mắt em đen lầy, nét xuân tình hơn cả
có gì đây hơn cả nét xuân sơn và lấp lần như hồ thu dấu ai. Dáng em đỏ như hoa nhường nguyệt thềm, nét hồng tươi trên mặt phần da ngà, trăng cũng cười khi em dòng hằng ngà, cả một trời xuân em là thế đây. Em cho anh một trời xuân em hời, không năm tháng mà suốt cả một đời. Bởi em cho tất cả những tiếng cười, không có em chắc anh buồn sẽ khóc. Không có anh, lòng em như cũng chết. Còn đâu nữa những giây phút êm đềm, ngày vui tươi như chẳng có trong em, hoa khô héo giữa trời xuân nắng ấm. Bốn câu thơ mở đầu trong bài thơ Điều Anh Ước qua hai giọng ngâm nghệ sĩ Ngọc Quang và Thủy Dương. Có anh, lòng em như cũng chết. Còn đâu nữa những giây phút em đêm, ngày vui tươi như chẳng có trong em, hoa khô héo giữa trời xuân nắng ấm. Nghe em nói lòng anh nghẹn thắt, phải rồi đây niềm mơ ước của anh đây. Anh không ước đời cho anh như nhiều lắm, chỉ mong sao tình thắm mãi tràn. Anh sẽ không mơ em đẹp tựa tiên nga, đẹp vừa đủ cho vừa xem là được. Anh không mơ em dáng ngọc da ngà, nhưng tất cả tâm hồn là êm ai. Không trau chuốt những lời tình có canh, cũng không cần những bộ canh sắc màu. Rực rỡ lắm có khi là trắng vanh, hoa trắng tàn và hương cũng phai màu. Em yêu anh với tất cả nồng say, vắng anh rồi em không còn vui nữa. Như biển vắng thuyền chỉ còn nơ cô quạnh, sóng trào dâng thương nhớ suốt đêm mơ. Chỉ bấy nhiêu với anh là như đủ, anh cần tình hơn mọi thứ trên đời. Để ta có những
năm tháng tuyệt vời, anh cũng thế, chỉ em là tất cả. Nói đi, em chớ ngại lời, là anh sẽ trả cả đời yêu thương. Bài thơ Anh Trả Em qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương.
lại hợp thành hai lòng như đã mãi dành cho nhau. Trả nhau ta mãi trả nhau, trả cho đến hết đời nhau mới là. Đã yêu, yêu rất đậm đà thì ta sẽ mãi là của trả hết cho em những nỗi buồn, những chiều vắng lặng, những chiều buông. Trả em tất cả đêm thanh vắng. Bài thơ Trả hết cho em qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Trả hết cho em những nỗi buồn, những chiều vắng lặng, những chiều buông. Trả em tất cả đêm thanh vắng. Nỗi u buồn giọt lệ tuôn, anh trả lại em những tháng ngày, những giờ, những phút ta yêu say, mỗi giây thương nhớ như hình bóng rồi bóng xa nhau đã mấy ngày. Những ngày xa cách, những yêu thương, trăm nỗi lòng anh mãi vẫn vương. Thương nhớ ngày đêm phương trời thầm ôm ghi, ôm chặt nỗi tư thương. Anh trả em đây những sóng tình là cơn bão lũ đến bên mình, sóng sẽ chồm lên cho ngập cả yêu thương phụ bên tình. Cũng đã lâu rồi sóng vẫn mơ, và bờ như mãi vẫn nằm chờ. Từ đây vô mãi không ngơi nghỉ, sống sẽ hôn bờ, sẽ chẳng ngờ lâu. Anh trả cho em tròn ước mơ, anh trả cho em tròn ước mơ. Tình ta sẽ mãi đẹp như thơ, du dương khúc hát ru em ngủ
ấm áp từ đây. Ấm áp từ đây thỏa đời chờ. Thuở chờ đợi thời gian ôi dài lắm, nhớ khôn nguôi lủi thủi một bóng hình. Những câu thơ trong bài Là Em Đó Tình Em Bốn, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Là em đó tình em biết, đã yêu rồi yêu rất thật là yêu. Em yêu anh bất chấp cả mọi điều, yêu với tất cả nỗi niềm gian khó. Thuở chờ đợi thời gian ôi dài lắm, nhớ khôn nguôi lủi thủi một bóng hình. Bao buồn thương vẫn giữ vẹn với tình, vẫn chung thủy với tình luôn nồng thắm. Bao gian khổ em một lòng cam chịu, đã vì tình em chẳng quản gì thân. Suốt năm tháng cả đời luôn bận bịu lo cho chồng và tất cả cho con. Là em đó còn ai hơn em nữa, trái tim tình rào rạt nhịp thương yêu. Dẫu là khi bóng đã ngả về chiều, em vẫn một lòng yêu anh tha thiết, vẫn một lòng yêu anh tha thiết. Dẫu là khi bóng đã ngả về nghệ sĩ Nhật Quỳnh sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Là Em Đó Em Của Anh Sáu. Anh cũng chẳng biết vì sao em hỡi, khi chúng mình xa cách biết bao xa, ta gặp nhau là lòng đã thiết tha, rồi nên nhớ không còn xa nhau nữa.
có phải là ta đã rất hợp tình? Có điều chi để mình luôn thương nhớ? Và đâu phải chỉ là cảm với tình, trong tình yêu còn những điều sâu thẳm. Là anh đó thương em nhiều biết mấy, mới vắng nhau là đã nhớ lắm rồi. Anh lo lắng và rất đỗi bồi hồi, anh nhớ lắm những ngày em xa vắng. Tất cả tình anh chỉ có em thôi, thơ anh viết là chỉ vì em đó. Trái tim anh luôn rung nhịp bồi hồi, khi em bệnh hay em nhiều lắm việc. Anh là thế, dù anh bao nhiêu việc vẫn nghĩ về em với tất cả thương yêu. Và thơ anh là nỗi niềm da diết, anh viết hoài, viết mãi với tình yêu. Bởi lòng anh cũng thường hay thương cảm, anh cũng viết về những nỗi khổ sầu, nỗi đau riêng và chung của nhân thế, để phần nào xóa dịu những thương đau. Anh cũng hướng về tương lai em hỡi, quá khứ buồn mong bỏ lại phía sau. Nhưng không vội vàng để sẽ quên mau, không quá khứ là không đường đi tới. Là em đó chỉ mình em thấu rõ, lời chân tình anh tỏ với em thôi. Anh yêu em yêu lắm từ lâu rồi, nhưng với thơ anh cũng nhiều duyên nợ. Nhưng với thơ anh cũng nhiều duyên nợ. Anh yêu em yêu lắm từ lâu. Anh trả rồi em lại cho vay, nên chi trả mãi vẫn còn hoài. Kiếp này dẫu hết tình chưa hết, vì mới trả rồi anh lại vay. Những câu thơ dễ thương trong bài thơ Nợ Tình qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Nhật Quỳnh. Trả rồi em lại cho vay, nên chi trả mãi vẫn còn hoài. Kiếp này dẫu hết tình chưa hết, vì mới trả rồi anh lại vay. Vay em biết mấy vẫn hàng ngày, sáng tối trưa chiều mỗi phút giây. Đã cho vay không tính lãi, cũng không đòi nợ để thêm đầy. Nhưng anh vẫn mãi luôn ghi nhớ, không thể nào quên chỉ một ngày. Và anh luôn trả em đúng lúc, trả gấp nhiều lần anh đã vay. Nợ tình vay chẳng đợi đòi, vừa mừng vừa gấp trả em ơi. Không hề tính toán không xin bớt, anh muốn trả nhiều trả gấp đôi.
nợ tình là thế nhé em ơi, không hỏi mà cho mới tuyệt vời, cũng không nỡ để cho chờ đợi, không đòi mà trả đủ mười mươi. Cứ trả cứ vay suốt cả đời, và như muốn trả mãi không thôi, bởi nợ tim lòng từ sâu thẳm, mình trả cho nhau cả cuộc đời. Bởi nợ tim lòng từ sâu thẳm, mình trả cho nhau cả cuộc đời. Em cũng biết trên đời tha thiết nhất là tình yêu đôi lứa, phải không em? Ta nắm tay đi đến hết con đường, và hạnh phúc niềm vui là chất ngất. Bài thơ Là Em Đó Tình Như Là Chín qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Thùy Dương ngâm. Với mây luôn cùng chung lối, như dòng sông con nước mãi chung đường, như biển bờ ngàn thuở vẫn yêu thương, và năm tháng biển hôn bờ tha thiết. Cũng biết trên đời tha thiết nhất là tình yêu đôi lứa, phải không em? Ta nắm tay đi đến hết con đường, và hạnh phúc niềm vui là chất ngất. Và cũng thế, nếu ai tình tan vỡ sẽ đau thương chìm ngập dưới phong trời, những buồn thương tiếc nuối và ân hận đâu dễ gì có thể lại mau vơi. Ai đã lỡ khi tìm nhầm một nửa, hay tại mình làm ngọc nát vàng ta, để cho tình nên nỗi phải dở ra, rồi lại trách sao tình mình ngang trái. Vẫn mãi là em đó, vẫn vì anh và mãi ở trong anh, anh mãi thấy một bầu trời hạnh phúc. Em cho anh tất cả những
Trên mặt hồ bình minh sương che phủ, trong sương mờ tôi thấy đôi thiên nga chụm đầu nhau, chúng thỏ thẻ thiết tha yêu lắm, chúng tâm tình như ta vậy. Bài thơ Đôi Thiên Nga qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Che phủ trong sương mờ tôi thấy đôi thiên nga chụm đầu nhau, chúng thỏ thẻ thiết tha yêu lắm, chúng tâm tình như ta vậy. Con chim mai ân cần và nũng nịu, đêm hôm qua anh ngủ có ngon không? Em ấm lắm ngủ quên cho đến sáng, chợt nhớ bỗng thấy xe lòng. Con chim trống vuốt ve rồi đáp lại, anh rất vui khi thấy em ngủ êm. Trong đêm tôi bao hiểm nguy rình rập, anh vẫn thường thao thức để nhìn em. Bao năm tháng ta vẫn là như thế, anh với em đã như bóng với hình. Và mỗi sáng khi hai ta thức dậy là yêu thương đến hết cả lòng mình. Ôi, ôi ta đã thương nhau nhiều biết mấy, lo cho nhau từng giấc ngủ bữa ăn. Ta đã yêu nhiều lắm chẳng chi bằng, và tha thiết một đời lòng chung thủy.